Nếu mà Van Gogh còn sống tới thời điểm hiện tại thì sẽ là gương mặt đại diện của rất là nhiều những cái mặt hàng trên thế giới. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Đây là nơi mà hội họa không chỉ là những câu chuyện nghiêm túc với những giáo trình dày đặc. Nếu là lần đầu bạn ghé kênh thì mình xin giới thiệu ngắn gọn. Ở đây chúng ta không thuần hóa nghệ thuật theo kiểu cái gì cũng cao siêu huyền bí, mà thay vào đó thì mình sẽ lôi hội họa xuống mặt đất cho nó mặc áo thun, ngồi vỉa hè nhậu cùng chúng mình luôn nhá. Để mỗi bức tranh trở nên gần gũi hơn và chúng ta xem nó dễ hiểu hơn nhá. Và hôm nay đối tượng mà chúng ta mổ xẻ chính là một trong những bức tranh nổi tiếng nhất trong lịch sử nghệ thuật, Đêm đầy sao Starry Night của Vincent van Gogh. Nhưng mà khoan, mình sẽ không phân tích theo kiểu gam màu này gợi lên nỗi u uất hay là sự cô đơn, hay là chỗ này màu này hay là chỗ kia màu kia không ổn chẳng hạn. Thì xin lỗi, video này sẽ phân tích tranh theo kiểu là có gì nói đấy và cực kỳ bình dân. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu vì sao bức tranh Đêm đầy sao này lại hot đến vậy. Có ai hỏi câu này như tôi không? Tại sao mà mì gói lại là chân ái của sinh viên? Câu trả lời thì rất đơn giản, vừa rẻ vừa tiện và quan trọng nhất là hương vị nó khó cưỡng. Đêm đầy sao cũng vậy, nó có một ma lực thần kỳ mà khiến cho hàng triệu người phải mê mẩn. Người ta nhìn bức tranh cảm thấy bị cuốn theo những vòng xoáy ở trên trời, như thể chính mình đang bị hút vào những cơn lốc của cảm xúc. Nếu có ai xem tranh xong mà tự hỏi là tại sao trên bầu trời lại có những cái xoáy to như vậy không? Đó chính là lý do tại sao chúng ta ngồi ở đây. Và mình xin nhấn mạnh, đây không phải là một video phân tích nghiêm túc, và cũng không có chuyện là mình sẽ đọc cho các bạn nghe một bài phân tích dài dòng rồi cuối cùng bạn lại ngủ gật lúc nào không biết. Bức tranh này hot đến nỗi đôi khi bạn cũng chẳng cần biết Van Gogh là ai, bởi vì thực ra là bức tranh này nó xuất hiện rất là nhiều trên nền tảng mạng xã hội. Trước khi đi sâu vào Van Gogh, chúng ta sẽ đi tìm hiểu một chút về nghệ thuật nhé. Có người thì bảo nghệ thuật là tiếng nói của tâm hồn, nghe thì hay nhưng thử áp dụng vào karaoke thì thấy nó hơi sai. Tâm hồn bạn trong sáng cỡ nào cũng không quan trọng, nếu bạn hát lệch tông thì hàng xóm vẫn sẽ gọi công an thôi. Có người khác lại bảo nghệ thuật là sự phản chiếu của cuộc sống. Ok, nhưng nếu cuộc sống của bạn chỉ xoay quanh việc ngồi cày phim Hàn hay là đặt đồ ăn trên Shopee Food thì bức tranh sẽ phản chiếu điều gì? Một tô mì cấp 7 hay là một hộp gà rán chăng? Thật ra thì nghệ thuật đôi khi không cần phải hiểu đúng nghĩa, nó có thể đơn giản là một cách bạn bày tỏ những cái gì trong đầu mình ra ngoài thôi. Và Van Gogh chính là bậc thầy trong câu chuyện đấy. Ông có một cái xoáy trong đầu, và thay vì để nó làm ông phát điên thì ông biến nó thành những vòng xoáy bất hủ trên tranh. Van Gogh, huyền thoại của sự điên và thiên tài. Vincent van Gogh, một cái tên mà chỉ cần nghe thôi bạn đã thấy mùi drama. Ông thì có cuộc sống ngắn ngủi, chỉ 37 năm, nghèo rớt mồng tơi, suốt đời chật vật với bệnh tâm thần và gần như chẳng bán được bức tranh nào khi mà ông còn sống. Thế nhưng nghịch lý là sau khi mất thì tranh của ông trở thành tài sản vô giá, bán ra hàng trăm triệu đô. Một pha mà nghèo lúc sống, giàu lúc chết. Van Gogh ở dưới mộ chắc kiểu giờ mới chịu công nhận. Van Gogh nổi tiếng với chuyện là tự cắt đi đôi tai của mình. Đây chính là chi tiết mà ai cũng nhớ đến ông. Có người bảo ông cắt vì thất tình, có người thì bảo vì điên, có người thì bảo cắt để làm quà cho bạn gái. Còn mình thì nghĩ là ông này cắt tai chỉ để giảm bớt tiếng ồn trong đầu. Điều thú vị là trong suốt cuộc đời đầy hỗn loạn đó, Van Gogh đã để lại hơn 2.000 tác phẩm, mà trong số đó thì có tác phẩm Đêm đầy sao. Đây chính là viên ngọc sáng nhất của ông. Bây giờ nhá, thử tưởng tượng bạn đứng trước bức tranh thật. Kích thước của nó thì không to như billboard ngoài đường đâu. Bức tranh này có kích thước là 74 x 92 cm, nghĩa là vừa đủ để treo trong phòng nhà bạn. Thoạt nhìn thì tranh có vẻ hỗn loạn, nhưng mà càng nhìn lâu thì bạn càng thấy có nhịp điệu, giống như một bản nhạc rock pha với cả chút jazz ấy, chát chúa nhưng mà vẫn cuốn hút. Tại sao mình lại chọn bức tranh này để giải mã? Thứ nhất là vì nó quá nổi tiếng, bú được phêm. Bạn có thể không biết Van Gogh là ai, nhưng mà chỉ cần nhìn bức tranh này thì bạn sẽ chắc chắn biết. Bức tranh này không chỉ thấy ở trên những cái cốc hay là trên áo, thậm chí là còn thấy ở trên những cái tấm poster bán ở ngoài chợ đêm. Vấn đề thứ hai mà mình chọn bức tranh này đó là vì nó chứa đầy những câu chuyện, từ việc Van Gogh trong trại tâm thần đến việc một tác phẩm vừa nghệ thuật mà lại còn vừa drama, không phân tích thì phí. Để mà phân tích được tranh thì chúng ta phải đi qua từng giai đoạn một. Đầu tiên là Van Gogh trong trại tâm thần. Năm 1889, Vincent van Gogh tự nguyện gia nhập bệnh viện tâm thần Saint Paul de Moselle ở miền Nam nước Pháp. Nghe tên thì rất là sang chảnh, cứ như một khu nghỉ dưỡng, có hồ bơi, buffet sáng, spa và combo tắm bùn. Nhưng thực tế thì khác hoàn toàn. Thay vì quầy lễ tân cười tươi chào đón ông được tiếp bằng những tiếng gào thét của các bệnh nhân khác. Thay vì một hồ bơi trong xanh thì ông này có một cái sân nhỏ, nơi mà mọi người đi lại như đang tập diễn trong một bộ phim zombie. Và thay vì dịch vụ phòng 24/7 thì ông có một y tá đến giật lại cọ vẽ mỗi khi trời tối. Thi thoảng thì lại thì thầm vào tai ông: ngủ mẹ mày đi. Nếu gọi vui thì Stan Remy là một loại resort tâm thần, nơi mà càng ở lâu thì bạn càng mất ngủ. Điều duy nhất khiến cho Van Gogh bớt ngột ngạt đó chính là cửa sổ phòng bệnh viện. Qua đó thì ông nhìn thấy một cánh đồng và một bầu trời đêm. Và từ cái khung cửa bé nhỏ này thì ông đã dựng lên cả một vũ trụ. Đáng nói là Van Gogh không hề vẽ đêm đầy sao vào ban đêm, ông vẽ vào ban ngày dựa trên trí nhớ và sự tưởng tượng. Bởi lẽ cầm cọ hí hoáy trong buổi tối ở bệnh viện tâm thần đó là điều cấm kỵ. Ai mà từng sống ở trong ký túc xá sinh viên thì chắc cũng hiểu, bật đèn lúc 2 giờ sáng cả phòng sẽ lao vào bụp bạn ngay. Và thế là vào
Vào ban ngày, Van Gogh nhớ lại cảnh đêm qua, bầu trời xoáy xoáy, mặt trăng thì sáng chói, mấy ngôi sao thì to như mấy cái bóng đèn đường. Rồi ông biến những ký ức mờ nhạt đó trở thành một bức tranh bất hủ. Đối với Van Gogh, vẽ tranh không chỉ là nghệ thuật mà nó còn là liều thuốc cứu mạng. Giữa cơn loạn thần thì ông tìm được một chút bình yên nhờ vào những nét cọ. Bạn có thể tưởng tượng trong khi xung quanh là những tiếng la hét của những bệnh nhân, Van Gogh thì vẫn cặm cụi vẽ, trông thì có khác gì một game thủ đeo tai nghe để tránh bị làm phiền không? Nói cách khác, Đêm đầy sao không chỉ là tranh mà nó còn là liều thuốc an thần mà Van Gogh tự chế cho mình. Nếu không có tranh thì có lẽ ông đã gục ngã ở đây từ lâu. Có người sẽ thắc mắc, ủa sao mà Van Gogh không vẽ trực tiếp mà phải nhớ lại? Câu trả lời thì đơn giản là ông bị cấm, nhưng vô tình điều này lại tạo lên sự độc đáo của tranh. Khi mà vẽ theo trí nhớ thì Van Gogh sẽ không tái hiện bầu trời như mắt thường thấy, mà tái hiện bầu trời theo những gì mà ông cảm nhận, và thế là bầu trời thì xoáy tròn. Nếu mà vẽ trực tiếp có lẽ chúng ta sẽ không nhìn thấy một bức tranh tĩnh lặng, nhưng nhờ trí nhớ và sự tưởng tượng, chúng ta đã nhìn thấy một bức tranh xoáy và cuốn như vũ trụ đang nhảy EDM ấy. Vào năm 1889, khi mà vẽ bức tranh này, Van Gogh đã phải trải qua hàng loạt biến cố. Thứ nhất là tự cắt đi cái ấy của mình do mâu thuẫn với bạn thân, thứ hai là bị dân làng coi như người điên, thứ ba là gia đình cũng bất lực chẳng biết giúp sao. Tâm lý ông thì cực kỳ bất ổn, nhưng chính trong hoàn cảnh tăm tối đấy thì ông lại vẽ ra bức tranh sáng chói nhất. Đây là một nghịch lý, nỗi đau lớn thường sinh ra nghệ thuật lớn. Các ông hãy thử so sánh nhé. Nếu Van Gogh bị nhốt trong bệnh viện tâm thần và vẽ kiệt tác, còn bạn thì sao? Bạn bị nhốt trong phòng mùa dịch Covid và xem Netflix, cài TikTok, sau đó thì order trà sữa về. Khác nhau hoàn toàn. Van Gogh biến khủng hoảng thành nghệ thuật, còn chúng ta biến khủng hoảng thành mỡ bụng. Sau đây là những điểm chú ý của giai đoạn 1. Điểm mà chúng ta cần nhớ ấy, Đêm đầy sao được vẽ trong trại tâm thần. Nó không phải là sản phẩm của một người bình thường mà nó giống như một tâm hồn đầy thương tích. Cửa sổ nhỏ của bệnh viện trở thành khung cửa mở ra vũ trụ. Nói cách khác, Van Gogh biến một không gian tù túng trở thành một bầu trời vô tận, và đó chính là sức mạnh của nghệ thuật. Nó không cần tự do về mặt thể xác mà nó chỉ cần tự do trong tâm trí. Ý nghĩa ở đây là gì? Nếu như bạn đang trong một tình huống bế tắc, ví dụ như kẹt xe ở Hà Nội hay là kẹt deadline giữa đêm, hay nhớ đến Van Gogh thì biết đâu cái kẹt của bạn cũng có thể tạo ra một ý tưởng sáng chói. Giai đoạn 2, giải mã từng chi tiết trong Đêm đầy sao. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi sâu vào những chi tiết ở trong tranh. Thứ nhất là bầu trời thì xoáy như cái máy giặt đời mới. Điểm nổi bật nhất ở trong Đêm đầy sao đó chính là những xoáy khổng lồ ở trên trời. Nhìn bức tranh thì nhiều người sẽ thốt lên, trời ơi, sao mà như sóng thần trên trời vậy? Ủa, có ai vừa bật máy giặt lên và để chế độ vắt cực đại hả? Thực ra ấy, các nhà khoa học ở thế kỷ 21 đã nghiên cứu và phát hiện những vòng xoáy mà Van Gogh vẽ có cấu trúc gần giống như dòng chảy hỗn loạn trong chất lỏng, thứ mà mãi sau này ngành vật lý mới có thể mô tả được. Nói đơn giản, trong khi những nhà khoa học khác còn đang đi học tiểu học thì Van Gogh đã tiên tri về lý thuyết hỗn loạn bằng cọ vẽ. Nhưng hãy thành thật, nếu bạn không phải nhà khoa học thì nhìn những vòng xoáy trên trời đấy thì nó chẳng khác gì mấy cái tô phở bò đang được khuấy mạnh tay. Có thể Van Gogh vẽ lúc bụng đói và ông nhìn lên trời liên tưởng đến đồ ăn. Thứ hai là mặt trăng ở góc trên bên phải. Van Gogh vẽ một vầng trăng cực kỳ sáng, nhưng vấn đề ở đây là nó quá to so với cả thực tế. Người thì giải thích Van Gogh muốn phóng đại ánh sáng, biến nó thành biểu tượng của sự hy vọng. Có người thì cho rằng đó là cách mà ông nhấn mạnh sự vĩnh hằng của vũ trụ. Còn theo mình thì nghĩ là ông này vẽ to để cho những cái người dân ở phía bên dưới đỡ tốn nến. Có mặt trăng to như thế này thì cần gì phải mua đèn dầu nữa. Khi mà nhìn kỹ, mặt trăng trong tranh chẳng khác gì quả bóng bay đêm trung thu. Bạn thử hình dung là Van Gogh sống thời nay sẽ kiểu, chắc là ông sẽ bán Đêm đầy sao dưới dạng tranh in lên lồng đèn cho thiếu nhi. Tiếp theo là những ngôi sao siêu to khổng lồ. Trong tranh, các ngôi sao cũng không phải là dạng vừa. Bình thường khi mà chúng ta nhìn lên trời bằng mắt thường thì thấy sao như là những cái chấm trắng nhỏ li ti, nhưng mà trong tranh của ông, mỗi ngôi sao to bằng cả một cái bóng đèn. Giới học thuật thì cho rằng ông muốn truyền tải năng lượng vũ trụ, còn giới tâm linh thì nói đó là những linh hồn mà ông gửi gắm. Còn theo mình thì ông này vẽ theo kiểu chấm to để đỡ phải chấm nhỏ nhiều lần ấy. Thử nghĩ đi, chấm một ngôi sao nhỏ xíu thì sẽ rất là tốn công, vẽ luôn một ngôi sao to cho nó nổi bật là còn vừa tiết kiệm thời gian. Ở phía bên dưới bức tranh thì chúng ta sẽ có một ngôi làng. Thực ra thì ngôi làng này được copy paste từ ký ức, một ngôi làng nhỏ với những mái nhà dốc và một tháp chuông rất là cao. Điều buồn cười là nó thực sự là không giống miền Nam của nước Pháp, cái nơi mà ở bệnh viện tâm thần ấy, mà nó giống quê hương Hà Lan của ông. Giải thích đơn giản thì Van Gogh bị kẹt trong viện, nhớ quê, thế là copy paste cả ngôi làng ở Hà Lan vào tranh luôn. Thật ra đây là tâm lý rất Việt Nam, đi xa quê, ăn cơm Pháp nhưng mà vẫn nhớ canh rau muống mẹ nấu. Van Gogh thì cũng vậy thôi, ở Pháp nhưng mà tim thì vẫn hướng về Hà Lan. Ngoài ngôi làng ra thì chúng ta sẽ có một cái tháp chuông. Cái tháp nhọn trong tranh thường được các nhà nghiên cứu coi là biểu tượng tôn giáo, kết nối con người với Chúa Trời. Nhưng mà chúng ta hãy nhìn thử bằng con mắt hiện đại nhé, nó trông chả khác gì một cái cột sóng phát wifi. Nếu mà lúc đấy mà có wifi hay là 5G ấy thì ông này sẽ bật điện thoại lên và livestream bầu trời cho cả thiên hạ coi, đỡ phải vẽ tranh. Nhưng mà nếu mà có wifi thật thì chắc là Van Gogh sẽ trở thành streamer đầu tiên trong lịch sử nghệ thuật, chẳng cần bán tranh mà vẫn kiếm được donate từ fan. Hình ảnh cây bách đen xì. Ngay phía trước tranh là một cây bách rất to và cao, màu đen xì, thẳng đứng như một cái cột lửa. Có người thì cho rằng đây là tượng trưng cho cái
ếch. Có người thì lại bảo đây là cầu nối giữa đất với cả trời. Có người liên tưởng đến sự cô độc không thể thoát ra. Nhưng nói thật, nếu mà chúng ta nhìn bằng con mắt theo kiểu ẩm thực học thì cây bách này chẳng khác gì mấy cái lát rong biển. Có lẽ là Van Gogh vẽ trong lúc bụng đói thật. Có rất là nhiều nhà phê bình tranh luận cả đời về ý nghĩa của cây bách, nhưng có khi Van Gogh chỉ đơn giản nghĩ góc này trống quá, vẽ thêm cái gì đấy cho nó cân đối bố cục. Không biết vẽ gì thì vẽ cái cây. Nhìn tổng thể qua các chi tiết trời đất ở trong tranh ấy, có một điều thú vị. Trong tranh, bầu trời thì xoáy dữ dội, những ngôi làng bên dưới thì lại rất bình yên. Đây có thể hiểu như một sự đối lập, đó là một sự giằng xé trong tâm hồn của Van Gogh. Bên trong thì hỗn loạn, bên ngoài thì tĩnh lặng. Hoặc là ông muốn nhấn mạnh rằng con người bé nhỏ trước vũ trụ mênh mông. Cái hay là nhờ sự đối lập đó, người xem thì bị cuốn hút vào tranh. Bạn vừa thấy bình yên, vừa thấy bất an, như kiểu là đang nghe nhạc lo-fi nhưng mà có tiếng bass của Vinahouse chen ngang ấy. Rồi, chúng ta sẽ quay trở lại với mạch chính. Qua từng chi tiết trong tranh, chúng ta có thể thấy được là Van Gogh không vẽ sự thật khách quan mà vẽ cả thế giới nội tâm. Mỗi ngôi sao, mặt trăng, mỗi vòng xoáy đều được phóng đại cảm xúc chứ không theo logic hay là theo vật lý nào cả. Và nhờ vậy tranh mới sống động và gây ám ảnh cho cả thế kỷ. Nói cách khác, Đêm đầy sao không phải là bức tranh về bầu trời đêm mà là bức chân dung của tâm hồn Van Gogh, một tâm hồn xoáy cuốn, rực sáng và đầy đói bụng nếu nhìn theo kiểu của tôi. Đêm đầy sao thường được coi là biểu tượng của nỗi đau xen lẫn hy vọng. Nó giống như kiểu một sinh viên nợ môn nhưng mà tối nào vẫn đi quẩy bar ấy. Điều quan trọng hơn cả là khi còn sống, Van Gogh không thể bán nổi bức tranh này, nhưng mà sau khi mất thì nó lại trở thành báu vật của nhân loại. Nếu mà Van Gogh sống tới bây giờ thì ông lại trở thành một gương mặt đại diện của nghệ thuật đương đại, một minh chứng hùng hồn cho câu nói nghệ sĩ chỉ nổi tiếng sau khi chết. Vậy là chúng ta vừa đi hết hành trình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên bấm like, share và subscribe để mình có thêm động lực ra những video khác nhé. Nếu mà các bạn muốn mình phân tích thêm những cái bức tranh khác thì đừng ngại comment ở phía bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.